Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 12 tháng 6 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Liên quan đến mối quan hệ trắc trở Mỹ-Trung, có phải Trung Quốc điều tàu máy bay trinh sát do thám Mỹ tập trận ở Biển Đông? Tại Campuchia, vì sao Đại tá Mỹ dừng đột ngột chuyến thăm tới quân cảng nghi liên quan Trung Quốc? Đáng chú ý, sau khi Bắc Kinh nổi giận chỉ trích Nhật Bản, liền tuyên bố quan hệ với Đài Loan theo chính sách một quốc gia hai chế độ. Ở một diễn biến khác, NATO sắp tung chiến lược lần đầu xem sự trỗi dậy của Trung Quốc là thách thức, đó là gì? Nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo Nga và Mỹ, Thụy Sĩ đã có quyết định mới gì? Xin mời quý vị theo dõi bản tin của FBNC ngay sau đây. Trong khi căng thẳng giữa Bắc Kinh với các nước láng giềng Đông Nam Á vẫn chưa hạ nhiệt, mới đây một số hình ảnh vệ tinh đã tiết lộ thêm hành động đáng ngờ của Trung Quốc. Quân đội nước này vừa điều trinh sát hạm và 2 máy bay quân sự đến khu vực đá chữ thập thuộc quần đảo Trường Sa của Việt Nam. Cụ thể, trang tin quân sự USNI hôm 11 tháng 6 trích dẫn hình ảnh vệ tinh do hãng Massa chụp cho thấy tàu do thám Thai 815G đã được phát hiện tại một căn cứ quân sự đá chữ thập thuộc quần đảo Trường Sa. Ngoài ra, còn có một máy bay tuần tra hàng hải Y-8Q và một máy bay kiểm soát và cảnh báo sớm trên không KG-500 cùng xuất hiện trái phép ở khu vực đá chữ thập vào ngày này. Trước sự kiện này, theo ông Colin Korn, nhà nghiên cứu tại trường nghiên cứu quốc tế S. Rajaratnam của Singapore, cho biết Thai 851G là tàu gián điệp. Nhiệm vụ chính của nó là thu thập thông tin tình báo quan trọng về các hoạt động quân sự của nước ngoài. Tờ South China Morning Post trích lời dẫn của ông Korn nói rằng, gần đây có sự gia tăng hoạt động quân sự nước ngoài ở Biển Đông, đặc biệt là các hoạt động hàng hải của Mỹ và đồng minh. Vì vậy, tôi đoán con tàu này muốn quan sát cách hàng hải Mỹ và quân đồng minh tiến hành tập trận cùng nhau. Một sự trùng hợp là các lực lượng hải quân Mỹ và hải quân Úc cũng vừa kết thúc tập trận song phương tại Biển Đông. Tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Curtis Wilbur của Mỹ đã hội tụ cùng tàu hộ tống HMAS Ballarat của Úc từ ngày 6 tháng 6 để tiến hành các chiến dịch tại Biển Đông đến ngày 11 tháng 6. Trước đó, Mỹ đã thực hiện 72 chuyến bay do thám trên Biển Đông vào tháng 5, tăng đáng kể so với 65 chuyến vào tháng 4, theo sáng kiến theo dõi tình hình chiến lược Biển Đông SCSBI có trụ sở tại Bắc Kinh. Trong khi Lầu Năm Góc lo ngại Trung Quốc có thể muốn triển khai quân đội ở căn cứ hải quân Crimea của Campuchia, thì hôm 11 tháng 6, trong một động thái bất ngờ, Campuchia lại từ chối đề nghị tùy viên của quân sự Mỹ đi thăm toàn bộ căn cứ hải quân này. Cụ thể, theo Reuters trích dẫn thông cáo của Đại sứ quán Mỹ tại Phnom Penh cho biết, trong chuyến thăm ngắn ngủi, các quan chức quân sự Campuchia đã từ chối cho phép tùy viên quốc phòng tiếp cận đầy đủ căn cứ hải quân. Theo đó, Đại tá Marcus M. Ferrara, tùy viên quân sự của Đại sứ quán Mỹ tại Campuchia, đã được mời tới căn cứ Crimea vào ngày 11 tháng 6. Khi biết rõ sẽ không được phép thăm toàn bộ căn cứ, Đại tá Ferrara đã kết thúc chuyến thăm và yêu cầu các quan chức quân sự Campuchia lên lịch lại chuyến thăm với quyền tiếp cận đầy đủ trong thời gian sớm nhất. Trước đó, trong chuyến công du đến Campuchia vào ngày 1 tháng 6, Thứ trưởng Ngoại giao Mỹ Wendy Sherman đã bày tỏ quan ngại sâu sắc về sự hiện diện quân sự và việc xây dựng các công trình của Trung Quốc trong căn cứ hải quân Crimea ở Vịnh Thái Lan. Bà Sherman cũng yêu cầu lời giải thích vì sao Campuchia dỡ bỏ công trình Mỹ tài trợ ở Crimea mà không thông báo cho Mỹ. Sau đó, bà Sherman và Thủ tướng Campuchia Hun Sen đã đồng ý về việc để tùy viên quân sự thuộc Đại sứ quán Mỹ thăm căn cứ Crimea thường xuyên. Đại sứ quán Mỹ ngày 11 tháng 6 còn khẳng định các chuyến thăm định kỳ và thường xuyên của tùy viên quân sự Mỹ cũng như các nước khác tới căn cứ Crimea sẽ là một bước quan trọng nhằm hướng tới sự minh bạch và tin cậy lẫn nhau. Campuchia đã xích lại gần Trung Quốc để trở thành một trong những đồng minh quan trọng nhất của họ ở Đông Nam Á, vào thời điểm mà Washington đang tìm cách chống lại ảnh hưởng ngày càng tăng của Bắc Kinh trong khu vực. Ở một diễn biến khác, một quan chức hàng đầu của Nhật Bản mới đây tuyên bố quan hệ của Nhật Bản với Đài Loan là phi chính phủ và dựa trên việc Tokyo công nhận Trung Quốc là chính phủ hợp pháp duy nhất. Cụ thể, AP hôm 11 tháng 6 trích lời chánh văn phòng nội các Katsunobu Kato phát biểu trong một cuộc họp báo rằng quan điểm của Nhật Bản là duy trì quan hệ với Đài Loan ở cấp độ phi chính phủ, phù hợp với thông cáo Nhật Trung năm 1972 khi Tokyo chuyển công nhận ngoại giao từ Đài Loan sang Trung Quốc. Đó là chính sách cơ bản của chúng tôi và không có gì thay đổi đối với điều đó. Tuyên bố này được đưa ra một ngày sau khi lời chỉ trích của Bắc Kinh đối với việc Thủ tướng Nhật Bản gần đây coi hòn đảo này là một quốc gia.
Trước đó, Nhật Bản đã viện trợ 1,24 triệu liều vaccine AstraZeneca cho Đài Loan, giữa lúc hòn đảo này oằn mình chiến đấu với đợt bùng phát mạnh mẽ nhất trong đại dịch. Khi Trung Quốc tăng cường cơ bắp ở eo biển Đài Loan và khu vực châu Á-Thái Bình Dương, Đài Loan trở thành một vấn đề nhạy cảm, đặc biệt là khi quan hệ Nhật Bản, Mỹ và các nền dân chủ khác phát triển mối quan hệ chặt chẽ hơn với hòn đảo tự trị mà Bắc Kinh coi là một phần lãnh thổ và sẽ thống nhất bằng vũ lực nếu cần thiết. Mặc dù cuộc bầu cử tổng thống Mỹ năm 2020 đã kết thúc từ lâu, nhưng những tuyên bố gian lận vô căn cứ của cựu tổng thống Donald Trump tiếp tục truyền cảm hứng cho những lời đe dọa bạo lực đối với những người làm công tác bầu cử và gia đình của họ. Nhiều lời đe dọa được ghi âm lại nghe đến rợn người. Họ bị cáo buộc lừa đảo, phạm pháp, một vài người kéo đến nhà những nhân viên bầu cử biểu tình, thậm chí họ bị đe dọa cả tính mạng. Theo Reuters, những tuyên bố gian lận đã gây ra những hệ quả rộng khắp các bang tranh chấp, từ Georgia đến Arizona hay Michigan, ảnh hưởng tiêu cực đến các nhà quản lý bầu cử cấp cao hay thậm chí là các tình nguyện viên địa phương. Thất bại của ông Trump trước chính trị gia đảng Dân Chủ Joe Biden, đặc biệt ở bang Georgia, đã đánh dấu sự thay đổi chính trị đáng kể trong lịch sử của đảng Cộng hòa. Sau đó, ông Trump đã công kích các quan chức bầu cử, tuyên bố rằng họ gian lận kết quả. Tuy nhiên, không có gian lận đáng kể nào được phát hiện ở Georgia hoặc ở các nơi khác của Mỹ. Trước tình hình hiện nay, giới chức Mỹ đang lo ngại những lời cáo buộc và kích động của ông Trump có thể ảnh hưởng đến các cuộc bầu cử trong tương lai, vì những vụ đe dọa vừa qua đã khiến cho việc tuyển dụng hoặc giữ chân những người làm công tác dịch vụ trở nên khó khăn hơn, bởi họ lo sợ trở thành mục tiêu cho những vụ tấn công bạo lực. Các nhà lãnh đạo NATO có thể trấn an bản thân mình khi tham gia hội nghị thượng đỉnh vào thứ Hai ngày 14 tháng 6, bởi vì liên minh có thể tin tưởng vào sự ủng hộ của Mỹ, thành viên quyền lực nhất của họ sau 4 năm, nhận nhiều lời chỉ trích từ cựu Tổng thống Trump. Trước đó, Tổng thống Biden đã hủy bỏ quyết định của người tiền nhiệm Trump về việc rút quân đội Mỹ ra khỏi Đức, mặc dù Mỹ vẫn gây áp lực cho các đồng minh về vấn đề tăng chi tiêu quân sự. Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết hôm 11 tháng 6 rằng các đồng minh châu Âu, Thổ Nhĩ Kỳ và Canada cam kết sẽ tăng ngân sách quốc phòng lên 260 tỷ đô la vào cuối năm 2021. Ngoài ra, Reuters cho biết, trong cuộc họp của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương sắp tới, nhà lãnh đạo của 30 nước đồng minh sẽ thảo luận phê duyệt sáng kiến mới mang tên NATO 2030. Đây là kế hoạch nhằm thay thế chiến lược năm 2010, vốn đã lỗi thời khi không tính đến những mối đe dọa mới, bao gồm Nga và Trung Quốc. Hơn thế, các nhà lãnh đạo có nhiều khả năng sẽ đồng ý soạn thảo một văn kiện chiến lược tổng thể mới, được gọi là khái niệm chiến lược của NATO, lần đầu tiên đưa sự trỗi dậy quân sự của Trung Quốc như một thách thức. Trước đó, Tổng thư ký Stoltenberg ngày 6 tháng 6 cho biết, NATO cần quan hệ với Nga theo chiến lược kiềm chế và đối thoại. Ngoài ra, NATO cũng cần đẩy mạnh việc tìm kiếm hợp tác với các quốc gia khu vực Thái Bình Dương để kiềm chế sự trỗi dậy của Trung Quốc. Thụy Sĩ thông báo sẽ đóng một phần không phận của nước này để đảm bảo an ninh tại cuộc gặp giữa Tổng thống Mỹ Joe Biden và người đồng cấp Nga Vladimir Putin ở Geneva, theo hãng tin TASS. Cụ thể, chính phủ Thụy Sĩ sẽ hạn chế tạm thời sử dụng không phận trong khu vực Geneva từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 6 năm 2021. TASS dẫn lời thông cáo chính phủ còn viết thêm rằng, việc sử dụng không phận sẽ bị hạn chế từ 8 giờ sáng 15 tháng 6 đến 8 giờ sáng ngày 17 tháng 6 theo giờ địa phương, tại khu vực phía trên Pride Destination, gần văn phòng Liên Hợp Quốc ở Geneva. Điều này không áp dụng cho các chuyến bay thương mại đến từ sân bay quốc tế Geneva. Ngoài ra, Hội đồng Liên bang Thụy Sĩ hôm 11 tháng 6 cũng đã phê duyệt triển khai đến 1.000 quân nhân để hỗ trợ cho chính quyền bang Geneva trong hội nghị thượng đỉnh Nga-Mỹ. Trong đó, lực lượng vũ trang sẽ có nhiệm vụ bảo vệ các cơ quan đại diện nước ngoài. Được biết, cuộc gặp thượng đỉnh của ông Putin và ông Biden sẽ diễn ra vào ngày 16 tháng 6 tại Geneva. Nhà Trắng cho hay hai nhà lãnh đạo sẽ bàn về tình hình Ukraine và Belarus. Ngoài ra, Washington muốn thảo luận về vấn đề kiểm soát vũ khí và nhân quyền. Quân đội Pháp đã tiêu diệt một thủ lĩnh của Al-Qaeda trong một chiến dịch ở Sahel. Kẻ được cho là chịu trách nhiệm cho vụ bắt cóc và giết hại hai nhà báo Pháp vào năm 2013. Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Florence Parly cho biết hôm thứ Sáu ngày 11 tháng 6. Trước đó, Tổng thống Emmanuel Macron thông báo đang bắt đầu giảm bớt hoạt động quân sự của chiến dịch Sahel chống lại thánh chiến, đặc biệt là ở Mali, nước bị ảnh hưởng sau cuộc đảo chính gần đây. Được biết, Paris đã triển khai khoảng 5.100 binh sĩ chống lại các phần tử thánh chiến có liên hệ với nhóm nhà nước Hồi giáo Al-Aqsa trong chiến dịch Sahel giữa tháng 2 2021 trong cuộc gặp thượng đỉnh ở N'Djamena với các đối tác G5 Sahel, gồm Chad, Mali, Burkina Faso, Niger và Mauritania. Tổng thống Pháp tuyên bố Paris không có ý định cắt giảm ngay lập tức lực lượng của Sahel.
Tuy nhiên, ông đã vạch ra một chiến lược rút lui, ủng hộ quân tiếp viện châu Âu sẵn sàng tham gia, trong khi Pháp đã chiến đấu chống hàng loạt phần tử thánh chiến ở Sahel kể từ đầu năm 2013. Các nhà hoạt động của phong trào Extinction Rebellion đã tập hợp trên bãi biển Shanghai, Anh hôm thứ Sáu ngày 11 tháng 6 để kêu gọi các nhà lãnh đạo G7 hành động đối phó với các vấn đề về biến đổi khí hậu. Cũng ở gần đó tại Vịnh Cyprus, các nhà lãnh đạo nhóm cường quốc công nghiệp phát triển G7 đang tập trung để bắt đầu thảo luận một loạt vấn đề từ vaccine COVID-19 và phục hồi kinh tế đến biến đổi khí hậu và địa chính trị. Theo hình ảnh Reuters cung cấp, các nhà hoạt động đeo mặt nạ mô tả các nhà lãnh đạo thế giới, trong khi nhiều người khác ăn mặc như chim đen. Họ cũng yêu cầu các nước cam kết giảm lượng khí thải carbon càng sớm càng tốt. Một người biểu tình giấu tên cho biết, các nhà lãnh đạo thế giới đã cam kết trung hòa carbon vào năm 2050, nhưng như thế là quá muộn, chẳng khác nào việc sắp xếp lại ghế trên bong tàu Titanic. Con tàu đang chìm, khủng hoảng đang diễn ra và chúng ta cần hành động ngay lập tức. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.